The Middle East is one of the most complex regions in the world. Currently, there are 4 failing states and 3 wars, with major powers increasingly taking opposite sides. Countless armed militias and terrorist groups are spreading violence across borders. The region has seen conflict after conflict going back well into the 20th century. But among all the uprisings, civil wars, and insurgencies, 2 countries always seem to be involved: Saudi Arabia and Iran. They're bitter rivals, and their feud is the key to understanding conflicts in the Middle East. The Saudis and Iranians have never actually declared war on each other. Instead, they fight indirectly by supporting opposing sides in other countries and inciting conflicts. This is known as proxy warfare, and it's had a devastating effect on the region. Countries, especially poor ones, can't function if there are larger countries pulling strings within their borders. Cả người Saudi và người Iran đều nhận thấy các cuộc nội chiến là mối đe dọa to lớn và cũng là cơ hội lớn đối với họ. Cả người Saudi và người Iran đều nhận thấy sự cạnh tranh giữa Ả Rập Xê Út và Iran đã trở thành cuộc chiến chống lại ảnh hưởng và toàn bộ khu vực là chiến trường. Đó là lý do tại sao sự cạnh tranh này đang được gọi là chiến tranh lạnh. Phụ đề: Fan ít sở ra en new sở tin tức ít sở ra en cuộc chiến tranh lạnh nổi tiếng nhất đã diễn ra trong. Nhìn về lịch sử trước ngày mà lá cờ của họ sẽ bay trên toàn thế giới. Họ không bao giờ tuyên chiến với nhau nhưng đụng độ nhau trong cuộc chiến ủy nhiệm. Mỗi bên ủng hộ các nhà tài, các nhóm nổi loạn và can thiệp vào các cuộc nội chiến để gây ảnh hưởng. Giống như Mỹ và Liên Xô, Saudi Arabia và Iran. Nhưng thay vì chiến đấu để thống trị thế giới, họ đang chiến đấu để kiểm soát Trung Đông. Để hiểu được sự cạnh tranh giữa Saudi Arabia và Iran, vào đầu năm 1900, bán đảo Ả Rập là một sự chấp vá của các bộ lạc dưới sự kiểm soát đế chế Ottoman. Sau Thế chiến thứ nhất, đế quốc sụp đổ để lại những bộ lạc từ bên trong Ả Rập cuối cùng đã chinh phục hầu hết bán đảo. Năm 1932, họ được công nhận là 6 năm sau trữ lượng dầu mỏ khổng lồ đã được phát hiện tại bán đảo Ả Rập, và ngay lập tức Ả Rập Saudi chiếm tiền bán dầu đã giúp xây dựng nên những con đường và thành phố trên khắp đất nước, sa mạc, và nó đã ở phía đông của vịnh Ba Tư, một quốc gia khác đang nổi lên nhưng gặp khó khăn hơn nhiều thời thế. Iran cũng có trữ lượng dầu khổng lồ và dân số, nhưng sự can thiệp liên tục của nước ngoài đã tạo ra hỗn loạn. Từ thế kỷ 18, Iran đã bị Nga và Anh xâm chiếm. Năm 1953, Mỹ bí mật tổ chức một cuộc đảo chính, loại bỏ thủ tướng nổi tiếng Mohammed Mossadegh. Trong vai trò đó, họ đã dựng lên một vị vua dễ ra xa, thành nhà nước thế tục theo mô hình phương Tây. Nhưng ông đã ngăn chặn tham nhũng và khủng bố người dân với cảnh sát mật xạ và của mình. Đến những năm 1970, cả Ả Rập Xê Út và Iran đều có nền kinh tế dựa vào dầu mỏ và chính phủ được ủng hộ mạnh mẽ bởi Hoa. Đua xạ của Iran với quyền lực mạnh mẽ chỉ đơn giản là không có quyền kiểm soát đối với người dân của mình, cuối cùng là tính chính danh và tình cảm không giống nhau. Đua xạ của Iran với quyền lực mạnh mẽ, người dân Ả Rập Xê Út cảm thấy tín nhiệm về chế độ quân chủ của họ. Vào thời điểm đó, người Hồi giáo Iran cảm thấy ngột ngạt. Và cuối thập kỷ 80, cuối cùng họ đã chiến đấu trở lại. Cuộc cách mạng Hồi giáo của Iran đã lật đổ một chế độ. Đó là năm 1979 khi hệ dạ tổ lạc Khomeini, lãnh tụ của cuộc cách mạng Hồi giáo, lật đổ đua xạ. Sự căng thẳng thực sự giữa Ả Rập Xê Út và Iran bắt đầu. Ayatollah Khomeini là một giáo chủ Hồi giáo, người rao giảng chống lại chế độ quân chủ thế tục hậu phương Tây. Ông ủng hộ cho một chính phủ thần quyền Hồi giáo, dẫn đầu bởi các giáo sĩ. Và vào năm 1979, ông đã dẫn đầu một cuộc cách mạng. Để thiết lập điều đó, đó là một sự kiện quốc tế lớn đã thúc đẩy các phản ứng. Cách mạng Iran đã làm kinh hoàng chính phủ Ả Rập Xê Út. Họ sợ rằng hệ dạ tổ là Khomeini, cách mạng Iran sẽ truyền cảm hứng cho dân chúng của họ nổi lên chống lại họ, chính xác như những gì ông đã tạo ra cho dân chúng Iran để chống lại đua xạ. Cũng có một nguyên nhân, mối đe dọa khác là tôn giáo. Cho đến nay, người Ả Rập Xê Út đã tuyên bố là phần lớn là vì 2 địa điểm thiêng liêng nhất của Hồi giáo là Mecca và Medina đều ở Ả Rập Xê Út. Nhưng có một phân chia khác, dân số của Saudi Arabia chủ yếu là người Sunni, giáo phái đa số của Hồi giáo.
Người phương Tây mắc sai lầm khi đánh giá sự tương tự giữa phân chia Sunni Shia và sự chia rẽ. Tin lành Công giáo trong Kitô giáo. Người phương Tây mắc sai lầm khi đánh giá sự phân chia Sunni Shia không bao giờ là bạo lực. Và trong phần lớn thế giới Hồi giáo, khi Sunni và Shia sống gần nhau, họ đã cùng nhau nổi tiếng. Khi Sunni và vì vậy sự phân chia Sunni Shia không phải là lý do cho sự cạnh tranh. After the revolution, the Saudis' fears came to life when Iran began exporting its revolution. The CIA report from 1980 details how the Iranians started helping groups, mostly Shia, trying to overthrow governments in Iraq, Afghanistan, and Saudi Arabia. Và họ đã nhắc nhở Saudi gia tăng nỗ lực gấp đôi để chiến đấu chống lại Iran. Họ củng cố liên minh với Mỹ và thành lập liên minh vùng vịnh, là hội đồng hợp tác vùng vịnh GCC. Sân khấu bắt đầu được đặt ra cho xung đột chiến tranh thù địch. Iraq đã xâm chiếm Iran ở 7 khu vực. Với ưu thế năng lực, quân Iraq nhanh chóng tạo lợi thế sự nổi lên của Iran như một cường quốc trong khu vực, bị đe dọa các nước láng giềng khác. Vào tháng 9 năm 1980, Iraq dưới sự cai trị của nhà Tài, Saddam Hussein đã xâm chiếm Iran. Ông hy vọng sẽ ngăn chặn cuộc cách mạng Iran. Nhưng họ đã không đi xa. Cuộc chiến bị sa lầy vào, bế tắc hoàn toàn với chiến tranh hào, vũ khí hóa học và thương vong dân sự nặng nề. Khi Iran bắt đầu chiến thắng, người Ả Rập Xê Út hoảng hốt và đến giải cứu Iraq. Họ cung cấp tiền vũ khí, vì đối với người Saudi, Iraq là vị trí chiến lược giúp họ xây dựng thành trì có thể giữ chân và ngăn sự ảnh hưởng của Iran ở khu vực. Vì đối với người Saudi, Iraq là vị trí chiến lược. Sự giúp đỡ của Saudi giúp Iraq chiến đấu. Cho đến năm 1988, gần 1 triệu người đã chết. Người Iran đã đổ lỗi cho người Saudi sau chiến tranh. 15 năm sau, Iraq một lần nữa trở thành chiến trường của một cuộc chiến ủy nhiệm. Năm 2003, Hoa Kỳ xâm chiếm Iraq và lật đổ Saddam Hussein. Cả Ả Rập Xê Út lẫn Iran đều không muốn điều này xảy ra, vì Iraq hoạt động như một vùng đệm giữa họ. Nhưng vấn đề nảy sinh khi Hoa Kỳ không biết họ đang làm gì ở Iraq sau năm 2003, và nó làm cho một sai lầm khác nảy sinh, tạo ra một khoảng trống quyền lực, an ninh, và tình trạng thất bại đã đưa Iraq lâm vào cuộc nội chiến toàn diện. Without a government, armed militias took control of Iraq, splintering the population. Sunni and Shia militias suddenly sprang up all over the country. Many were radical Islamist groups who saw an opportunity to gain power amidst the chaos. These militias were ready-made proxies for Saudi Arabia and Iran, and they both seized the opportunity to try and gain power. The Saudis started sending money and weapons to the Sunni militias and Iran the Shia. Iraq was suddenly a proxy war with Saudi Arabia and Iran supporting opposing sides. That trend continued into the Arab Spring, a series of anti-monarchy, pro-democracy protests that swept through the Middle East in 2011. And this had very different consequences for Saudi Arabia and Iran. Với Ả Rập Xê Út và Iran, điều đó thật đáng sợ đối với người Saudi, là sức mạnh nguyên. Họ muốn khu vực ổn định, và họ không muốn một ai đó nổi lên và lật đổ một chính phủ ổn định, tự trị. Họ muốn khu vực ổn định, và họ vì sợ rằng nó có thể truyền cảm hứng cho người dân của họ để làm điều tương tự. Người Iran là cường quốc chống độc quyền tối thượng. Họ đã cố gắng nhiều thập kỷ để lật đổ các thứ tự ở khu vực. Mỗi quốc gia đã ném ảnh hưởng của mình vào các nhóm khác nhau trên khắp Trung Đông. Cũng giống như ở Iraq, người Ả Rập Xê Út bắt đầu ủng hộ các nhóm và chính phủ Sunni, trong khi tại Tunisia, một nhà độc tài của Ả Rập Xê Út đã ủng hộ các cuộc biểu tình. In Bahrain, Iran supported Shia leaders seeking to overthrow the government. Saudi Arabia, in turn, sent troops to help quash the unrest. Both got involved in Libya, Lebanon, and Morocco as well. As Saudi Arabia and Iran put more and more pressure on these countries, they began to collapse. Now the feud has gone a step further, with both countries deploying their own militaries. In Yemen, the Saudi military is on the ground helping the central government. They are fighting the rebels called the Houthis, who are Iranian proxies. And the reverse is happening in Syria. The Iranian military is fighting side by side with militias, some of them extremist groups like Hezbollah, in support of dictator Bashar al-Assad. They are fighting rebel Sunni groups who are Saudi proxies. The more civil wars that broke out in the Middle East, the more Saudi Arabia and Iran became involved. Cả chính phủ Ả Rập Saudi lẫn chính phủ của Iran đang tìm kiếm một cuộc chiến thực sự. Nhưng vấn đề là những cuộc nội chiến này tạo ra hoàn cảnh mà không ai có thể dự đoán được. Cả chính phủ, cả người Iran và người Ả Rập Xê Út đều cảm thấy rằng lợi ích quốc gia quan trọng của họ đang bị đe dọa và gặp nguy hiểm.
vì họ đổ lỗi cho nhau vì những điều khác nhau xảy ra trong các cuộc nội chiến này. Cả người Iran và bây giờ cuộc chiến tranh lạnh đang diễn ra ở các nước khác. Chính phủ Ả Rập Xê Út đang đe dọa Qatar một tiểu vương quốc